Chào các bạn trở lại với Mini 72. Hôm nay mình sẽ nói về vấn đề chiếc hấp xăng Gino Pro này. Tại sao mà nó lại bị rớt? Thì đây là một cái clip mình đã quay bằng hấp xăng Gino Pro. Nói chung là chất lượng cũng khá ổn, bay rất là ổn định, và mình đã quay được khá nhiều clip ở thành phố Vũng Tàu bằng con flycam này. Nói chung là dùng rất là ổn định, so với cái con Mavic Pro trước đây mình đã dùng thì nó ít hết chức năng hơn, hạn chế hơn, có thể là do firmware, nhưng mà so về độ ổn định và độ bay thì cũng khá là được. Nhưng rất xui là nó đã rớt. Mình sẽ nói về cái lý do mà tại sao con flycam này đã rớt. Thì trong buổi tối vừa rồi mình có đến cái khu vực này, lên trên đỉnh luôn. Ở đây rất là rộng rãi, và đó là buổi tối, gió cũng khá to, nhưng mà cũng mình thấy cảm giác là vẫn bay được, thì mình đã cho nó bay. Nó bay hết cục pin đầu tiên. Ok, mình đã quay được vài shot buổi tối cũng tạm ổn. Thế là mình cho một cục pin thứ hai vào, bay vừa cất cánh lên được chắc tầm khoảng 3 phút thì mất kết nối và biến mất. Thế là mình chạy loanh quanh đi tìm, pin thì bị văng ra. Chân chắc là đá bằng chân này nên bị cong như thế này. Gimbal bị mẻ gãy, thì mình có đem về mình kiểm tra, lắp pin vào kiểm tra thì không thể kết nối được với controller. Mình đã thử đi nhiều lần nhưng vẫn không được. Thế là mình đã mở ra mình kiểm tra. Đây, mình đã mở ra mình kiểm tra thì đây là bo điều khiển của con flycam này, gimbal. Đây là bo kết nối thì mình nghĩ là do cái bo này nó cắm ở cái khe này, cái khe này nó cắm xuống phía dưới chân của con flycam, thì ở góc bo này nó bị quặt vào theo, thì mình nghĩ cái bo này nó bị hư rồi. Nhưng mà khi mình cố khởi động nó lên thì bình thường các bạn biết là con hấp xăng Gino Pro này khởi động lên thì cái camera này nó sẽ hoạt động ngay, nó sẽ quay, mở cái góc quay ra khỏi cái vị trí cụp vào của nó. Nhưng mà con gimbal này nó cũng không hoạt động nữa, nên mặc dù mọi thứ vẫn kêu, quạt quay rồi tít đèn chớp, mọi thứ rất là đầy đủ, chỉ có con gimbal này là không hoạt động, và remote cũng không kết nối được với con hấp xăng Gino Pro này. Mình cũng không biết lý do là do thằng gimbal hay là do cái bo này. Thì mình có lên cái trang phụ kiện của thằng hấp xăng Gino Pro này thì camera gimbal của nó thì có sẵn, nhưng mà cái bo này thì hiện giờ là chưa có. Đây là bo. Nó bị bẻ mẹ này, nó hơi cong vào, mình nghĩ là cũng có vấn đề, nhưng mà cũng không biết chính xác là do cái gimbal hay là do cái mặt kết nối này. Hiện tại thì bật lên thì khởi động thì vẫn trơn tru, rồi đèn vẫn nháy đầy đủ tất cả, nhưng mà không thể kết nối được. Đấy, mình có lên bây giờ mình sẽ nói về cái lý do mà tại sao nó rớt. Thì mình có tham gia cái group hấp xăng Gino Pro official
group. Cái group này của cái thằng admin Hapsan Gino nó lập ra, nó hay post bài rồi cập nhật firmware và những tin tức mới. Thì trong đó mình thấy rất là nhiều thành viên trong đó có phàn nàn về cái việc mà con Gino Pro này đang bay thì rớt, mất kết nối và rớt luôn á, chứ không phải là mất kết nối rồi quay trở về return to home, mà nó mất kết nối và nó rớt. Nó giống như là cái cục pin này nó có vấn đề, giống như là cục pin này nó có vấn đề vậy, nó quá tải hay là nó lỏng một cái socket nào đó thì làm cho cái con Gino Pro này nó mất nguồn, nó sụp nguồn, thế là nó rụng luôn, chứ không phải là nó bị mất kết nối với cái remote mà nó rớt. Thường là mất kết nối là nó sẽ tự động quay trở về. Con này rất là ổn định, mình đã thử vài lần, khi mất kết nối mất sóng là nó sẽ tự động trở về, rất là ổn định. Nhưng mà có thể lý do duy nhất là từ cục pin, hoặc là trên này có một cái mạch quá tải nào đó mà nó hoạt động nóng quá hay sao đó, nó sẽ cắt nguồn làm cho con này nó rụng ngay luôn. Lý do đó mình nghĩ lý do là đó là con Hapsan này nó cái lỗi duy nhất mà bây giờ rất nhiều người hay gặp ở cái con flycam này. Thì nếu mà các bạn thấy pin của nhà sản xuất không an toàn, các bạn có thể tự mua pin ngoài và các bạn chế vào và lắp đặt cho cẩn thận, thì mình nghĩ là con này sử dụng rất là ổn, pin rớt ra. Cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Hẹn gặp lại.